Đấy úp đi. Giờ cứ úp xuống. Đây, úp vào. Cứ úp vào. Thế. Úp xuống. Mò vùng quanh, phò sâu xuống đất đấy. Kìa ra ngoài giữa kìa. Đi ra giữa kìa. Đi đi. Ờ. Úp đi. Đây đây con cá uẩn đây. Mò luôn xuống đây. Anh. Đây tao còn trao được cả con cá này. Đây, uẩn này. Vô vào. Đấy, bắt luôn. Cho Nhật nó sờ cho. Bảo sờ xuống bùn nào có cá. Đây đây, đây bố bắt được. Không sờ thế à? Đây đây, đây. Bảo mò đi cho nó rục xuống bùn không mà sờ đất đi, cứ sờ đất là thấy cá. Còn con nữa à? Úp tiếp đi, thôi úp. Đi lên kia cho nhiều nhé. Kìa đừng vẫy vào quân bố. Nào hai anh em. Đi lên trên kia cho nhiều. Nhật ơi. Úp úp. Thông báo đi trước khua đi. Đưa cho Nhật Nhật mò cho Bảo úp. Đấy đưa này Bảo cầm mấy cái úp kìa. Đi xuống dưới kia cho nhiều. Đấy đi đi. Đấy úp đi. Úp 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 úp. Úp xong phải sờ vào chứ. Sờ quanh lưng. Sờ. Xong rồi thằng một thằng mò ở dưới bùn ấy. Thằng Bảo mò dưới bùn ấy. Hình như họ bắt ở sao. Hình như hôm nay họ bắt hay sao. Không thấy cá. Mày vào trong cái bụi khoai kìa mày úp kìa. Nhật, đấy vào chỗ bụi khoai kìa. Đấy, úp vào đấy. Úp đi, đấy, sao vào. Hôm nay hết cá rồi sao? Được không? Mày đưa tao úp cho là mày mò. Hình như hôm nay họ bắt hay sao? Đấy, cá đây. Này. Mày đưa bố úp cho xong rồi. Thôi, thôi, để con bắt, để con bắt. Mày mò dưới bùn đi. Thầy, mò dưới bùn này, mò đi đây. Mày cứ mò dưới này. Mò bùn đi. Đây, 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 đây. Kìa, cá kìa, đây, đây. Lối lượt đây, hai con đây. Thấy chưa? Nhiều như thế mà mày cũng mày bắt được chưa?
mày mới bắt được một con mà mày tính. Con chim. Ơ bố ơi, bắt hai con rồi. Đấy. Mày đưa bố ụp ra. Bố có bắt được ơi. Này mày để im bố ụp cho. Nó đi. Hôm qua nó trong này nhiều lắm. Đấy đấy sát. Mày đi im đừng bắn ủi bật hết quần áo bố mày đứng im. Kìa mày vào mày ụp trong kìa. Hình như hôm nay họ bắt rồi. Ui. Bẩn mẹ. Bẩn áo. Thấy không? Này, đi ra chỗ khác, chắc ở chỗ này đéo cá này. Có, đây. Này. Hai ba con. Ôi, ôi, chạy mất bố. Chạy làm sao được, trong lơm chạy hả? Mày đi vừa thôi, bắn hết người bố. Đây, cá đây. Này. Ui dồi. Vừa nó dấy con đấy. Ốc to ấy. Nó đi nhặt ốc ấy. Nó ra ngoài đây thám hiểm xem. Mua cá. Ốc này, nó nhặt ốc này. Ốc vặn đầy này. Không có gì đựng rồi.